Chào cả nhà đã quay trở lại với kênh Shippo Army Vespa. Hôm nay Duy sẽ giới thiệu với cả nhà về một cây Shippo rất là độc đáo, dòng để bàn anh em ha. Và cây Shippo này là chủ đề là Harley Davidson, một mẫu thiết kế theo kiểu cỗ máy Harley. Và cây Shippo này là bản giới hạn bản 3778. Hôm nay anh em quánh số 377 cho mình ha, hoặc là 778. Ok, và anh em nào trúng thì call cho Duy chia phần với nha. Giá của cây Shippo này hôm nay Duy bán là 5,5 triệu bao bất cứ lúc nào anh em chơi chán ha. Chơi chán tức là trong tình trạng là sưu tầm xài lướt, ok lỗ tầm khoảng 30% tôi sẽ thu lại cây Shippo này ha. Và lưu ý với anh em là cây Shippo này rất là đẹp, nó đẹp hoàn hảo luôn anh em ạ, không bị lỗi cứng móp và đang trong tình trạng gọi là xài lướt thôi. Giá là 5,5 triệu. Vỏ trùng luôn anh em ha, đời 12 La Mã tương đương với năm 1996. Anh em nào sinh năm 1996 có vẻ cũng sẽ thích cái cây Shippo này hơn, rất phù hợp để làm quà tặng. Chung là về dòng Harley thì anh em là chơi Harley chắc là không lạ gì ha. Rồi cảm ơn anh em xem tin, nếu được thì đăng ký kênh của Duy, nhấn chuông để theo dõi ủng hộ mình, và đặt trường hợp là quan tâm về cây Shippo này thì cô cho mình theo số điện thoại là cập nhật ngay trên màn hình nha anh em. Cảm ơn em rất nhiều, chào anh em. Take me to church,